Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước một. Ở những video trước mình chia sẻ về những cái mẫu trần thạch cao đẹp mà mình sưu tầm được, nhận được rất là nhiều những lời comment cũng giống như là quan tâm của mọi người. Chính vì vậy mà mình tiếp tục thực hiện cái video về những cái mẫu trần mà mình sưu tầm được gửi đến mọi người tham khảo. Vì mình nhận thấy rằng bà con mình khi xây nhà ở cái công tác hoàn thiện trần thạch cao, mình sẽ loay hoay bối rối cũng như giống như là rất là khó khăn để lựa chọn một cái mẫu trần nào đó nó phù hợp với mẫu nhà của mình, để lựa chọn trang trí cái ngôi nhà của mình nó được đẹp hơn. Đó cũng chính là cái lý do mà mình thực hiện cái video về những cái mẫu trần gửi đến mọi người tham khảo. Ai đã từng xây nhà rồi mình sẽ thấu hiểu được cái cảm giác khi mà mình trải qua những cái khó khăn ở cái công tác hoàn thiện, phải không các bạn? Nhất đó chính là cái công tác về trần thạch cao, vì không biết phải chọn cái mẫu nào nó cũng đẹp, mẫu nào nó cũng dễ thương. Chính vì vậy mà mình cũng gặp khó khăn ở cái công tác này rất là nhiều. Sau đây mình cũng xin chia sẻ là cái cách mà mình chọn cái mẫu trần thạch cao nào đó nó phù hợp với ngôi nhà của mình, nó phụ thuộc vào 3 cái yếu tố. Yếu tố thứ nhất đó chính là cái phong cách mà mình hướng đến cho cái ngôi nhà mình, đó là hiện đại, bán cổ điển hoặc là cổ điển. Yếu tố thứ nhì là về cái mức độ đầu tư mà mình có thể bỏ ra đầu tư cho cái trần thạch cao nó là bao nhiêu. Yếu tố thứ ba là về cái phần mà mình dược học nhiều hay không, cái mẫu mã nó có phức tạp hay không. Dựa vào 3 cái yếu tố này thì mình sẽ quyết định được một cái mẫu trần thạch cao nào đó để xây dựng cho cái ngôi nhà của mình. Và trong cái video này mình gửi đến mọi người những cái mẫu trần thạch cao rất là đơn giản các bạn. Cái màu sắc, từ màu sắc, kiểu dáng cho đến cái cách trang trí những cái mẫu trần thạch cao trong video này chủ yếu là nhấn về cái hình khối, nó rất là đơn giản. Ở những video trước mình cũng chia sẻ về cái trần thạch cao, và khi mà mình sơn màu đó các bạn, thì cái màu nhấn nó phải chiếm một cái tỷ lệ nhỏ hơn so với cái màu nền. Thì đa phần cái màu nền nó phải là cái màu trắng thì nó mới đúng, còn cái màu nhấn nó chỉ là chiếm một cái tỷ lệ nhỏ so với cái màu trắng thôi. Vì khi mà mình sai cái quy tắc về cái màu sắc của cái trần thì giờ cái trần của mình nó sẽ còn rất là khó chịu trong cái quá trình mình sử dụng. Vì cái màu nhấn của mình nó chiếm một cái tỷ lệ quá cao, thì khi mà đèn nó chiếu vào, nó dạ vào cái màu nhấn thì làm cho mình có một cái cảm giác rất là khó chịu. Và mình cũng lưu ý bà con mình khi xây dựng ở công tác trần thạch cao thì mình cũng lưu ý ở cái màu sắc này. Có thể nói về trần thạch cao là nó rất là đa dạng, phong phú về mẫu mã, kiểu dáng, tạo hình, phải không các bạn? Đó chính là cái ưu điểm của trần thạch cao. Hiện tại thị trường thì cái giá trần thạch cao nó dao động từ 120.000 cho đến là 130.000 trên 1 mét vuông, và gồm có cái hoàn thiện là cái phần khung xương, cái tấm thạch cao, cái tiền công đóng tấm trần thạch cao, chưa tính cái phần công sơn bê và vật liệu sơn nước nha các bạn. Vì mình chia sẻ cái phần này lý do là do có rất là nhiều bạn comment hỏi mình là cái giá của trần thạch cao nó là bao nhiêu, và cái tấm trần thạch cao nó có là bao nhiêu loại. Chính vì vậy mà mình chia sẻ để gửi đến mọi người tham khảo. Đây chính là những cái mẫu trần thạch cao mà mình cảm thấy rất là dễ thương, do đó là mình sưu tầm, mình chia sẻ đến mọi người trong cái video này để gửi đến mọi người tham khảo. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ những mẫu trần thạch cao đẹp gửi đến bà con cô chú bác và anh chị mình có sự tham khảo lựa chọn ở cái công tác hoàn thiện nội thất trần thạch cao, để giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên hoàn mỹ hơn, đẹp hơn, và cái phong cách của mình nó hướng đến là nó sẽ phù hợp hơn. Nếu các bạn cảm thấy video này hay, hữu ích thì đừng quên nhấn đăng ký, chia sẻ cái video này ủng hộ mình, mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều, để mình có cái động lực tạo thêm nhiều cái video nữa gửi đến mọi người tham khảo. Các bạn đang quan sát là anh thợ này, ảnh đang sơn cái phần chỉ
chỉ thạch cao mà cái phần tiếp giáp giữa cái phần tường xây và cái tấm thạch cao các bạn. Ở video trước thì mình cũng chia sẻ cái phần này rồi. Mình cũng xin lưu ý là bà con mình khi đóng trần thạch cao thì mình nên đóng cái chỉ này, vì cái chỉ này nó có một cái tác dụng rất là lớn là nó giúp cho cái tấm trần thạch cao mình nó được bền hơn, và trong quá trình sử dụng thì nó không có tạo nên một cái vết hở giữa cái tường và cái tấm thạch cao này. Bên cạnh đó cái chỉ này nó cũng giúp tạo cái sự thuận lợi trong quá trình mà mình nhấn cái màu sơn. Các bạn để quan sát là cái tấm trần thạch cao mà nó có cái cấp hở các bạn. Cái cấp hở là cái phần mà nó hở lên giữa cái thạch cao, chừa một cái khoảng hở để đưa cái phần cái dây đét lên để tạo cái điểm nhấn các bạn. Người ta gọi đây chính là cái trần giật cấp hở nha các bạn. Trong video này mình cũng nêu lên cái số thứ tự từng cái mẫu trần một, từng cái vị trí một để giúp cho mọi người thuận lợi trong quá trình mà mình tham khảo về những cái mẫu trần mà mình chia sẻ trong cái video này. Mình cũng chia sẻ thêm một ý nữa là hiện tại bây giờ thì nếu như lựa chọn giữa trần thạch cao và trần khung xương nổi Lima 6 tấc vuông thì mình cũng khuyên bà con mình là hãy mạnh dạn đóng trần thạch cao, vì với cái công nghệ phát triển trần thạch cao nó đã vượt bậc lên một cái bước tiến rất là mới. Nó rất là bền và nó rất là đẹp, tạo hình rất là dễ dàng và nhấn cái màu sơn nó cũng rất là dễ, và giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên sang trọng hơn và hoàn mỹ hơn. Còn nói về trần khung xương nổi 6 tấc vuông thì cái giá thành của nó thấp hơn khoảng 10.000 cho đến 15.000 một mét vuông so với tấm trần thạch cao. Tuy nhiên cái hiệu ứng của nó mang lại là nó không đẹp bằng nha các bạn. Và khi mình xài một cái thời gian và ở cái thời tiết nắng nóng cũng giống như là lạnh thì cái bốn góc của cái tấm trần Lima này nó sẽ bị hở và giúp cho cái ngôi nhà của mình nó xuống cấp nhanh hơn và cái giá trị nó giảm hơn. Thêm một ưu điểm của tấm trần thạch cao này là khi mình sử dụng một thời gian thì mình muốn thay đổi về cái màu sắc thì mình chỉ cần là sơn lại thôi để giúp cho cái trần nó được mới hơn. Đây chính là một cái ưu điểm lớn nhất mà trần thạch cao nó mang lại hơn là so với tấm trần Lima. Cái vẻ đẹp cũng giống như là cái độ hoàn thiện cứng cáp của tấm trần thạch cao nó mang lại cho đến cái thời điểm bây giờ là không thể chối cãi được, phải không các bạn? Và hiệu ứng một cái tấm trần thạch cao nó hoàn chỉnh xong có thể nói là rất là đẹp và rất là dễ thương, rất là có duyên. Thêm một ưu điểm là cái tấm trần thạch cao nó mang lại là mình có thể âm những cái bóng đèn ngon vào trong cái tấm trần thạch cao, giúp cho cái về mặt cái chiếu sáng nó được hoàn chỉnh hơn, nó chỉnh chu hơn và nó đẹp hơn nha các bạn. Còn khi mình đóng trần Lima thì cái phần đèn này nó âm vào nó sẽ không đẹp và cái hiệu quả của nó mang lại không cao. Còn về cái chi phí đầu tư về cái công tác trần này của mình không cao thì tại những cái vị trí quan trọng thì mình đóng trần thạch cao, như là phòng khách, phòng ăn, phòng bếp thì đóng trần thạch cao. Còn những cái vị trí mà nó tương đối là riêng tư như là phòng ngủ và nhà vệ sinh thì mình sẽ đóng trần Lima. Cái phương án này nó giúp cho bà con mình giảm cái chi phí ở cái công tác hoàn thiện trần. Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.